Rồi, hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha. Thì bây giờ mình sẽ xuống đó nào ơi. Xuống cái phần đất đó, mình làm cái đường cho cô bé đi ra đó chơi ha. Đó, giờ mình sẽ đi cái đường đó đó. Đó, giờ mà muốn đi đó chắc phải lầy rồi, chắc mình phải lấy dĩ anh em ơi. Đó, mình sẽ bò xuống phà lấy dĩ. Lấy dĩ mình đi ra đó. Rồi anh em cùng theo chân mình làm một đoạn nữa đó ha. Thì anh em xem thì anh em ủng hộ mình cho một lượt like, một lượt đăng ký anh em ơi, cho mình có động lực để mình làm cái này. Rồi mình sẽ lấy dĩ anh em ơi. Cái dĩ nó cục hơn so với cái phà quá anh em ơi, cái bữa mình phải làm cái bộ khác. Chắc mốt mình phải làm thêm một bộ nữa. Đâu vào đây hay gì nè, kiếm dài đó chứ còn cây nữa. Rồi đẩy phà vô anh em ơi, cho vô bãi đậu đi. Thôi giờ mình sẽ di chuyển camera lại cho anh em xem ha.
hả trôi quả ta. Đích cục đi trong mấy cái bờ nhỏ nhỏ vậy nó tiện đó anh em. Nó dụ như vừa đủ chân xích xíu là nó đi được hết à. Nó tiện cái là vậy, bên mình phái cái dòng xe 05 là vậy. Nó dần sẽ dọn tiếp cái phần này. Cho nó ở ngoài nó cao hơn xíu cho anh em, cho nó nghiêng nghiêng xe về trong. Đi dĩ này chỉnh dĩ hơi lâu. Rồi chắc mình phải tạm ngưng một cái clip này rồi tách riêng quá anh em ơi, để quá trình dài quá mút nó không ấy. Anh em xem thì nhớ ủng hộ mình nha, đăng ký kênh để xem video tiếp theo nha.